Hello các bạn, liệu có một tựa game nào đó đủ sức khiến bạn ngồi lâu hơn 1 tiếng để thưởng thức không? Mình nghĩ chắc số lượng game đạt chuẩn đó chỉ đến trên đầu ngón tay mà thôi. Thế nhưng dạo gần đây lại xuất hiện một tựa game JRPG khá nổi tiếng với tên gọi là Symphony of War The Nephilim Saga. Về cơ bản thì mình thấy game đủ sức khiến mình ngồi hơn 2 tiếng để trải nghiệm. Tại sao game lại có sức hấp dẫn vậy? Chúng ta hãy cùng nhau phân tích về tựa game JRPG này. Game được phát triển bởi Dancing Dragon Game và phát hành bởi Freedom Game, ra mắt vào tháng 6 năm nay. Game có cốt truyện đơn giản nhưng cũng cuốn hút. Vừa mới bắt đầu game, bạn được phép chọn giới tính nhân vật. Ở đây mình chọn nhân vật nam. Nhân vật này vừa mới tốt nghiệp khóa học quân đội. Cậu sau đó gia nhập biệt đội lính đánh thuê và dính vào nhiều cuộc chiến tranh tàn khốc. Gần giữa game, cậu phát hiện sự thật rằng mình chính là một trong 5 anh hùng có thể giải cứu thế giới của quý vương. Yếu tố JRPG của game được thể hiện rõ ở việc xếp tổ đội. Một tổ đội thường có tối đa 9 nhân vật. Tuy nhiên lúc bắt đầu game, bạn chỉ có thể nhét được tối đa 5 đến 6 đơn vị do chỉ số lãnh đạo quá thấp của người đứng đầu. Tất nhiên, một tiểu đội càng đông thì càng mạnh. Thế nhưng các yếu tố cá nhân cũng quyết định phần nào đến bố cục của trận chiến. Chẳng hạn như các nhân vật chính thường hay sở hữu chỉ số cao và có các chiêu thức độc đáo. Các tổ đội cũng có thể trang bị thêm nhiều vật phẩm giúp gia tăng chỉ số hoặc nhiều thứ khác. Khi vào màn chơi, khác với những tựa game JRPG khác thì địa hình và thời tiết cũng đóng một vai trò rất quan trọng. Chẳng hạn như đồi núi và thành trì thì giúp các cung thủ bắn xa hơn. Các đầm lầy và rừng cây thì làm giảm tốc độ di chuyển của các kỵ binh. Bão tố và tuyết rơi thì làm giảm chỉ số tinh thần của mọi thứ. Khi kết thúc màn chơi, bạn sẽ nhận được tiền và nguyên liệu để thăng cấp quân. Số lượng lớp nhân vật khá đa dạng, từ các lính mới cho đến tu sĩ, kỵ binh, pháp sư, pháo binh, vân vân. Tiền kiếm được dựa vào nhiều thứ như chiếm thành nè, buôn bán hay bắt tù binh ở đấu trường. Số lượng tiền kiếm được khá ít, khiến bạn phân vân nên mua trang thiết bị hay mua lính mới. Ở đây mình xin nêu một điểm trừ nhỏ, đó chính là việc hướng dẫn game khá sơ sài. Như game không giải thích rõ việc xếp tổ đội hay các thuộc tính nhân vật. Bạn buộc phải xem và tìm hiểu ở một hướng dẫn riêng hoặc tìm hiểu ở một số website hướng dẫn. Cụ thể như việc xếp tổ đội thì nếu bạn xếp 3 ngựa hoặc 3 người thì game tính tổ đội đó chính là bộ binh. Thì bộ binh di chuyển trong game rất là chậm. Chỉ khi bạn xếp 4 ngựa, 3 người thì nó mới tính là đội kỵ binh. Mỗi nhân vật lại có một thuộc tính riêng, nhưng thuộc tính lại ảnh hưởng rất nhiều đến từng nhân vật, đến mức nó có thể khiến nhân vật cực kỳ mạnh hoặc yếu nếu không biết cách xây dựng. Nói về độ khó của game thì mình nghĩ nó không được cao cho lắm. Vì thế mình cực kỳ khuyến khích các bạn nên bật chức năng Benjamin Death. Khi những bạn chưa hiểu thì nó có nghĩa là một nhóm nhân phụ chết trong trận đấu. Nếu như bạn không hồi sinh kịp thì bạn sẽ mất nhân vật đó mãi mãi. Nó khiến trò chơi thực tế và nhiều thử thách hơn. Đồ họa game được vẽ theo phong cách cổ điển nhưng cũng rất bắt mắt. Các đoạn sao chép được đầu tư rất kỹ lưỡng, khiến mình cảm thấy phấn chấn khi một trận đấu bắt đầu. Giọng đồng tiếng của các nhân vật chính nghe rất rõ ràng và chân thực. Vậy cuối cùng chúng ta cũng phân tích xong tựa game JRPG này. Mình nghĩ đây sẽ là một sự thiếu sót lớn để đánh giá thấp game Symphony of War The Nephilim Saga. Vậy cho nên cho phép mình đánh giá game 9 điểm. Bài review của mình đến đây kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối. Như thường lệ, nếu các bạn có thắc mắc hay không đồng ý với ý kiến của mình, xin để lại bình luận ở dưới. Trò chơi có cấu hình cực kỳ thấp, chỉ với 1GB RAM là bạn có thể chơi game được mà.
Nếu các bạn thấy bài review của mình hay và chất thì hãy bấm like và đăng ký kênh. Chúc các bạn có một buổi tối vui vẻ. Hẹn gặp các bạn ở kỳ sau.